cơ sở của Kcam tại Lê Văn Lương. Hôm nay là chúng tôi lên một chiếc màn hình Android cho con Porsche 2007. Trước đây mà tìm một cái màn này rất nhiều đại lý gọi hỏi đặt nhưng mà rất là khó. Và màn của nó là màn liền hết các thứ, lắp nó cũng hơi khoai. Nhưng hiện nay thì chúng ta có thể lắp màn 9 inch, màn phổ thông ở ngoài. Đặc biệt là hôm nay là chúng tôi đã lên cho con Porsche này một chiếc màn cũng của Kcam OEM, đó là cái TS10 rất là mới nhất, 2K TS10. RAM nó rất là khủng, 6GB, 128GB. Đó, cực kỳ khủng luôn. Và giá nó cũng rất là phải chăng. Và tất cả những cái màn này cũng đều lắp được cho tất cả các xe Nhật, xe Hàn với cái dưỡng 9-10 inch. Porsche bây giờ lắp rất đơn giản. Ngoài ra thì chúng ta cần phải lưu ý cho con Porsche này, đó là cái hệ thống CAN bus. CAN bus thì anh em không lạ gì nữa rồi, BMW cũng phải đều có. Đây là cái CAN bus của Porsche, nó sẽ đi kèm cái mặt dưỡng. Và cái đặc biệt nữa, đặc biệt cực kỳ quan trọng, đó là cái hệ thống âm thanh Bose của con Porsche này nó rất là phức tạp, cho nên là chúng ta phải sử dụng cái hệ thống cổng quang Fiber Cable cho Porsche. Và chúng ta phải đặt thêm một cái bộ này để âm thanh nó ra được nguyên bản 100%, công suất nó lên được đúng 100% luôn. Đó. Đây là cái cáp quang. Một số đời mẹc cổ cũng có những cái này, bởi vì hệ thống âm thanh của nó là hệ thống khép kín. Đó, và đây là cái dưỡng của con Porsche này, cũng như là dưỡng của những chiếc xe Nhật, xe Hàn thôi. Đó, rất dễ lắp, chỉ có cắm jack thôi. Vì có hệ thống CAN bus cho nên sau khi chúng ta update MCU thì nó sẽ nhận hết tất cả khiển vô lăng. Rất đơn giản. Và cái TS10 hôm nay được khách hàng chọn bởi vì cái khấu hình của nó rất là khủng và giá rất là phải chăng. Kcam Việt Nam sẵn sàng ghi hình. Porsche bây giờ lắp màn hình rất là đơn giản rồi các cụ ạ. Có CAN bus, có cổng quang, có dưỡng. Và đây là một bộ TS10 2K, cấu hình khủng long nhất bây giờ, 6GB, 128GB trên chiếc Porsche này. Đây là cái bộ CD của nó là tháo zin ra. Cái này sẽ để vào thùng và cất đi cho khách hàng. Đây là cái dưỡng của nó. Đây phải xử lý âm thanh bằng cổng quang để cho nó kết nối với hệ thống âm thanh nguyên bản của xe. Ra được 100%. Thương con anh mới vượt qua thử thách và nhận về về trao một ngày xưa anh đã màu hoa tím tuy đã tan úa tâm thương vẫn xa xa. Như thế này nhá, bây giờ nó như thế này. Bây giờ nó sẽ đưa cái màn hình lên đây và anh sử dụng một số vài chức năng cơ bản. Ví dụ như anh muốn nghe nhạc thì ấn vào đây luôn. Tức là anh không phải ấn vào đây thao tác đây nữa. Đó. Qua vào đây gọi là thao tác rảnh tay, tức là người dùng không phải dùng điện thoại nữa, không phải sờ vào điện thoại. Và họ sẽ sử dụng trên này. Cái nhược điểm của CarPlay hiện tại nó là không truyền hình, nó không truyền hình ảnh. Cho nên anh không thể xem vào YouTube. Anh chỉ có thể nghe được nhạc thôi. Cái rảnh tay của CarPlay có mấy cái, ví dụ như là xem chạy được bản đồ của Apple này, nghe được nhạc này, mình có thể check tin nhắn này. Ấn vào đây thêm thì có một số nhiều chức năng hơn. Đây là nhiều chức năng hơn, anh có thể thấy nó tương ứng với cả biểu tượng ở đây này. Đó, mấy cái biểu tượng này. Đó. Cũng có thể nghe Spotify, hoặc là cũng có thể vào cài đặt đây. Nhưng cài đặt thì nó cũng chỉ là liên quan ở đây thôi. Thử xem, thử nghe cái này xem nào. Âm thanh nó chất lượng hơn không ạ? Spotify là ăn theo mạng. Coi như anh có tải về offline rồi, vẫn nghe được vào offline. Đó.
rảnh tay là rảnh tay ở những cái đấy. Chỉ thế thôi đúng không? Chính xác. Thay vì cầm cái điện thoại này là mình Thì anh có thể làm như vậy, anh có thể nghe gọi được, anh có thể check được tin nhắn luôn, anh có thể chọn được bản đồ của anh luôn, và anh có thể nghe nhạc luôn. Đó là bốn thứ rảnh tay. Rồi. Nghe gọi bạn phim này, sẽ có 900. Đó, vẫn có thể vào đây luôn. Đó, 900 này. Là dịch vụ trả tiền trước của Vinaphone. Để nghe thông Đến đây anh nhớ là như vậy. Muốn dùng cái này thì anh kết nối qua Bluetooth của cái này phát ra là 1, và anh kết nối với Wi-Fi nó phát ra là 2. Wi-Fi của nó tên là gì thì anh hãy nhìn vào đây luôn đi. Wi-Fi của nó tên là Android AP. Tên là không trùng với nào, nó rất là tiện. Mật khẩu thì em để được từ 1